Chào mừng quý bạn đang xem video trên kênh Quảng Ninh có gì. Tối hôm nay ngày 1 tháng 5 tại Hạ Long diễn ra Carnaval Hạ Long năm 2023. Lễ hội Carnaval Hạ Long 2023 đa màu sắc với rất nhiều tiết mục và lễ hội, đặc biệt có màn pháo hoa vô cùng hoành tráng. Mời quý bạn đón xem. Cảm ơn quý bạn và nhớ like, chia sẻ video để ủng hộ kênh Quảng Ninh có gì nhé.
sao yeah. Đời ta đâu cần đâu đưa người bạn thiên nhiên đến với nhau.